Xin mời quý vị, chúng ta sẽ cùng tiếp tục hướng lên sân khấu để cùng đón xem các tiết mục biểu diễn tham dự liên hoan của các nghệ nhân diễn viên tới từ làng văn hóa du lịch cộng đồng thôn Khâu Tràng, xã Hồng Thái, huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang. Mặt cho các nghệ nhân diễn viên làng văn hóa thôn Khâu Tràng, xã Hồng Thái, huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang xin được trân trọng gửi đến các quý vị đại biểu, khách quý, hội đồng thẩm định nghệ thuật cùng toàn thể các vị khán giả lời kính chúc sức khỏe, hạnh phúc và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa quý vị, Hồng Thái là một xã vùng cao của huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang, nằm cách trung tâm huyện 50 km về phía đông bắc. Với những tiềm năng độc đáo được thiên nhiên ban tặng, thôn Khâu Tràng, xã Hồng Thái đã trở thành điểm du lịch hấp dẫn từ năm 2018 đến nay. Đến với Khâu Tràng trong nắng sớm đầu xuân, du khách sẽ được đắm mình với những vườn lê đơm hoa trắng tinh khôi, đẹp tựa dải pha lê khổng lồ làm nao lòng du khách. Những thửa ruộng bậc thang uốn lượn mềm mại cùng những dải mây trắng bay tựa như bức tranh thủy mặc, những nét văn hóa đặc trưng của đồng bào nơi đây cũng sẽ để lại những ấn tượng khó phai trong lòng du khách. Tham gia liên hoan các làng văn hóa du lịch cộng đồng 6 tỉnh Việt Bắc năm 2023, làng văn hóa thôn Khâu Tràng, xã Hồng Thái xin trân trọng gửi đến toàn thể quý vị chương trình mang đậm văn hóa đặc sắc đặc trưng của đồng bào nơi đây. Chương trình gồm các tiết mục múa, tiếng chuông ngày hội, biên đạo Việt Trường, biểu diễn tốp múa, hát đối đáp tình yêu trên nương, biểu diễn tốp nam nữ, trích đoạn nghi lễ cấp sắc nhóm ngành dân tộc Dao đeo tiền, biểu diễn các nghệ nhân nhóm ngành dân tộc Dao đeo tiền, xã Hồng Thái, huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang. Ngay sau đây, chương trình xin phép được bắt đầu. Xin mời quý vị cùng đón xem.